The Coffee House lên tiếng về vụ việc khách hàng gặp sự cố liên quan đến tấm kính bất ngờ rơi trong hôm mưa dông. Sự việc đau lòng xảy ra vào tối ngày 20 tháng 4 khiến bác sĩ trẻ tuổi tên L bị liệt nửa thân dưới. Theo đó, The Coffee House cho biết, ngay tại thời điểm diễn ra sự cố, nhân viên trong ca tối lập tức sơ tán khẩn cấp khách hàng vào kho để trú ẩn. Sau đó, đại diện cửa hàng đã đưa toàn bộ 4 nhân viên cùng 3 khách hàng bị thương vào bệnh viện và chi trả trước toàn bộ viện phí phát sinh trong đợt đầu. Cửa hàng cũng tạm ngừng hoạt động vào lúc 21 giờ cùng ngày. Đại diện The Coffee House cho biết, trong suốt quá trình điều trị, đại diện của The Coffee House luôn đặt ưu tiên sức khỏe khách hàng lên hàng đầu, cũng như tôn trọng sự riêng tư của gia đình khách hàng trong thời gian chữa trị. Chúng tôi vẫn đang tiếp tục cùng gia đình vượt qua giai đoạn khó khăn này.